Xin chào cả nhà đã đến với cái kênh của mình. Thì lời nói đầu tiên cho mình xin cảm ơn đến các cô chú, các anh chị cũng như là các bạn đã quan tâm ủng hộ mình trong khoảng thời gian qua. Thì nhân đây mình cũng xin kính chúc các cô chú, các anh chị và các bạn sức khỏe và ngày càng thành công hơn trong công việc của mình. Sau đây xin gửi đến các cô chú, các anh chị và các bạn nhạc phẩm được mang tên Dùng lá máy bay. Xin mời cả nhà cùng thưởng thức nha. Lá me bay nhớ kỷ niệm hai chốn mềm. Ngày đó quen nhau quen chốt tình trên tóc mây, đôi má thơ ngây, hoa nắng ôm đầy, đẹp tựa như lá me bay trên tình anh gió quay. Ngày đó yêu nhau thôi.